Xin chào mọi người. Hôm nay là chiều ngày 27 tháng 4 năm 2026. Em đang tiếp tục cập nhật tin tức tại đầu cầu xã Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ. Hôm nay công nhân đang lắp thắp sắt thép để chuẩn bị làm trụ cọc khoan nhồi trụ T4 mọi người nhé. Mời mọi người vào kênh của em theo dõi để em cập nhật tin tức hàng ngày hàng giờ tại đầu cầu sông Lô Đoan Hùng, Phú Thọ mọi người ạ.